Mến chào các bạn. Hiện giờ thì hai vợ chồng của mình đang đi vào một cái tiệm chuyên bán tất cả các loại trái cây của miền nhiệt đới. Mời các bạn cùng đi mua sắm với hai vợ chồng của mình nha. Wow, sầu riêng tươi nè ba. Cô lại cô trả. Con sầu riêng này có bao không vậy? Sầu riêng Mã Lai thì con bao. Mã Lai làm sầu riêng nào đâu? Cái bao mà con mới vừa đụng vô. Bán bao nhiêu bao vậy? 11 đồng bao mà chỉ bao sữa không có bao ăn. Bao sữa không bao ăn nghĩa là làm sao? Nếu mà cô khui ra sữa thì cô đem ra cô đổi phải không? Còn ăn mà không ngon thì rác chịu hả? Đó, sầu riêng này thì là bao sườn chứ không bao ăn. Còn cái này là sầu riêng Thái. Đúng là sầu riêng nào ngon hơn con? Sầu riêng Mã Lai ngon hơn cô. Đến bữa nào mua, bữa em coi chị cho mua. Mua không ba? Em mua không biết nữa mua. Không có tiểu bang này. Dạ. Nè, ra bán cho cô này, không có tiểu bang này giới thiệu bán nè. Nhưng mà chị có người ăn rồi đó. Có người ở đây nó mua ăn hoài ở đây, mấy người bạn ở đây. Dạ vậy mua đi chị, em cũng muốn mua mà. Quá ha. Đã quá ha. Đó. Sao nó dễ khui vậy hả mà nó dễ lắm. Em để tủ lạnh là nó ra vậy chị đó. Không, chị để tủ lạnh xong đi, bắt đầu chị ra cái chị rờ cho em coi nó mềm không nè, em cho người ta coi á. Thôi em bóc vô đâu được. Không, nó vừa cơm lắm, nó khô cơm ngon lắm. Thơm không cho em hửi thử coi. Thơm bớt à. Thơm quá trời thơm luôn ha. Đó. Nó ngạt ngào lắm. Trái của em cũng giống vậy hả chị? Cơm sầu riêng Mã Lai thì cơm nó cũng vàng vàng. Em không có thâu cái mặt đâu nha. Nhầm trái thì nó hơi ngà, nó hơi ngà vàng. Đúng nó rồi. Ấy nhầm theo trái. Mà có trái giống như chị nói á, em ăn vô nó ngà đắng, ăn vô nó sai sai. Nó hơi nhẫn nhẫn á, nhầm trái nó sai sai á. Sai á. Wow. Nhiều người tôi biết ăn sầu riêng nhẫn nó mới ngon. Đúng rồi, có nhiều người nhiều người không biết ăn. Cái đó là giống như là ghiền thứ nặng rồi đó nha. Ủa Barbie lấy tiền hay là Barbie đưa em bằng cái ấy vậy? Vậy là hết cash của mẹ đi chợ rồi đây. Đó, đây là cái qua tiệm bán trái cây nhiệt đới nha các bạn có dịp về ghé San Jose thì ghé tiệm cho chị này mua nha. Tiệm này. Cảm ơn chị nhiều ha. Rồi em trả tiền hết rồi đó nha. Cô đi nha con. Rồi bye bye. Hôm bữa mình đi chợ chợ gì qua này anh? Chợ cái khu chợ trái cây, chỗ cái khu Việt Nam có cái chợ trái cây bán rất là nhiều trái cây nhiệt đới luôn. Mình mua trái vải, mùa này là mùa trái vải, này là trái vải nè, mua trái vải trong xã ăn. Với lại thấy cái này lạ quá, anh biết sao? Bạn em ở Trọng á, nó mua ăn nó ngon lắm, ăn rồi cứ lột rồi ăn á, trời nói mà chảy nước miếng. Nhưng mà có hột không? Không biết nữa, em chưa ăn bao giờ, nhưng mà Ven ở nhà nó có ăn. Ven nó có ăn, nó ngọt lắm luôn á. Cho nên mình mua thử nha các bạn, mua thử này về ăn. Nè các bạn coi nè. Có cần lấy dao để không, anh chỉ peel nó ra giống như mình gỡ ra vậy nè, hay là mình cắn ở trên đây nè, xong rồi mình nút vô ăn á. Kêu bằng là xoài mút ở Việt Nam. Đúng rồi, bây giờ em mới nhớ là bữa anh hỏi em xài gì em nói xài con. Đúng ra là gọi là xoài mút. Mình ăn mình mút vậy nè. Hồi nhỏ em nhớ em có ăn, nhưng mà ở Việt Nam thì nó chua. That's why I buy for you, try today. Nè các bạn coi nè, compare. Cái này là trái xoài cái size thường. Muốn ăn cái nào? Giờ hai trái muốn ăn cái nào? Xoài này chưa đáng hoài biết rồi, còn này chưa. That's giờ ăn thử đi. Nhưng mà thôi bây giờ nếu mà ăn xoài ngọt á thì ăn cái này nó sẽ chua. Nhưng mình ăn chua trước phải không anh? Tại vì cái này nói mà chảy nước miếng hoài, nói cái đồ trái cây chua cứ nhảy cho cái ngoài cho nên em mua giải đó, em mua giải cho ba ăn trước, ăn giải trước đi. Tại vì ba ăn xoài hồi cái này ngọt, ba ăn này chua lắm. Ok, mời Daddy ăn cho giải thử không. Giải này hình như cũng không phải giải Hawaii thì nó mới ngon, nhưng mà em kiếm hoài chợ mấy bữa nay không có. Lúc mua cô cũng nói giải này cũng ngọt, nhưng mà nó không bằng giải Hawaii nha. Thank you Daddy. Cái giải thử nha, cái giải anh ăn hoài mà ha. Này ngon nhưng mà hơi nóng. Cũng ngọt lắm anh. Chị bán cho nó ngọt nhưng mà chắc không có bằng mà. Dạ. Hột cũng hơi bự.
có năm á em mua được cái giải em biết không, lột ra thịt nó dày mà nó trong ha, mà cái hộp nhỏ xíu vậy nè, ngon lắm luôn á. Có năm mua được, có năm thì mua như năm nay nè. Sao nó không nhớ gì vậy, cháu ăn hết rồi. Sao đi, có chia cho ba. Có năm mua ngon lắm. Rồi năm nay có bữa em đi chợ cũng vậy nữa, cái em thấy cái anh kia cũng chất hàng á, cái em hỏi ảnh là anh giải ăn được chưa, cái anh mới nói anh cũng nói lòng vòng hồi cái anh này anh khác nha, chứ không phải cái anh mà ở trong chợ Lai cái anh mà chợ 99 á, anh cũng nói lòng vòng hồi cái anh nói ăn thử đi, cái em mới nói thôi tại vì thường thì em cũng thấy người ta bỏ vô cái bọc sẵn á, em sợ móc ra ăn thì cũng kỳ quá, cái em nói trời ơi tôi đứng tôi xóc hàng tôi cho anh thử, là anh mở ra đại anh bịch luôn, anh cho em ăn thử. Tại vì anh cứ nói lòng vòng là anh cũng không có nói là ngọt, mà anh cũng không có nói là chua, anh cứ nói vòng nói sao cái này là không phải của Hawaii nha, cái này là mễ nha, cái bên mễ. Cái em nói dạ mà em đã lấy một bịch em bỏ vô xe rồi, cái xong hồi cái em mới nói thôi nè để tôi lấy cho anh trái ăn, anh mở ra em ăn xong, em nói thôi em không mua được không anh, em bỏ lại. Em nói thì bởi vậy nãy giờ tôi nói đó. Không tội nghiệp lắm, mình đi chợ mà mình gặp người Việt Nam không tội nghiệp lắm. Rồi cũng vậy cơm, nhưng mà so với kia thì cũng cho nó thơm hơn, ngọt chắc ha, mà có một chút xíu là ăn vô đã lắm, anh cắn vô là thấy thịt không à. Cái này cũng ngọt chứ. Cũng ngọt, nhưng mà so với giải kia là không bằng. Anh ăn kia là anh mê luôn á. Thì cái chị bán chỉ có nói trước rồi. Đúng rồi, chị cũng nói thiệt ha. Mình đi chợ cái chợ thì bán toàn là trái cây Việt Nam không à. Đó, để chút xíu bỏ cái chợ đó vô cho mấy cái bạn em coi, cái ăn cũng đỡ. Ba thích nhãn hay ba thích hồng? Ba thích nhãn hay ba thích dải? Thật tình mà nói, hồi nhỏ thì thích trái dải hơn, nhưng mà bây giờ chắc là thích nhãn. Không phải là thích hơn, nhưng mà nó thơm không? Nhãn nó nhiều quá rồi đó. Nên trái dải nhiều quá, nhãn không có bằng hồi xưa Việt Nam mình nhãn thơm. Nhãn thơm. Cái tin về Việt Nam á. Ở nhà mua nhãn cho anh ăn á, trời anh mê quá trời luôn, một ngày ăn một rổ nhãn luôn á, ăn đến nỗi mà nó nóng trong mình nó muốn bệnh luôn á. Nhãn ở Việt Nam thơm nên anh về anh khoái lắm. Cái qua đây thì cũng muốn ăn cái ven nó đi chợ nó kiếm quá chừng luôn, nhưng mà nhãn ở đây nó cái thịt nó khác. Nhãn đây nó ngọt nhưng mà nó giống như nhãn quế biết không, cái thịt nó khô á, nó không có nước, thì ăn vô thì chán quá thôi thì không đòi nữa. Ngọt ha, cũng ngọt ha. Rồi cũng đỡ. Nghe nói là rất là ngọt, mà nhà Ven nó có ăn, nó ăn ngon quá, cái ai cho Ven mấy trái nào, Ven ăn xong cái Ven thích quá đi kiếm mua, ra cái chợ mễ đầu đường á nó có bán, nhưng mà mình phải để nó chín nha ba, nó không chín nó cũng không ngọt. Có trái này cũng đỡ đỡ ha. Chợ mà bán ngay chỗ mà cái corner á, cái corner mà nó bán trái cây không á. Trong Thanh nó có, trái này cũng đỡ nè, trái này cũng tạm ha, các bạn thấy dễ thương anh ha. Nhưng mà em khoái mấy cái nhỏ như nè, cái này cái thứ ghét phải không? So cute compared to this one and this one. Let's see. Cái đó cái hộp nó mỏng lắm, nhỏ lắm. Nhưng mà xoài nhỏ này là cái giống khác chứ đâu phải đúng là rồi. xoài nó bị không phải là xoài mà bự rồi người ta chọn ra cái loại nhỏ. Cái này là cái loại xoài nhỏ, cái giống cây nó vậy, người ta gọi là xoài mút, cái là mình ăn mình mút vậy nè. Khỏi xài dao vậy hết á. Nó phải ban thử không? Thử trái đi. Mẹ lựa cho ba trái nào chín nha. Xã mình chưa ăn bao giờ, nhỏ mình đi học á, nhỏ đi học em nhớ không có ăn. Rồi nó có loại còn xanh lè anh. Nhưng mà cái loại xanh lè đó em nghĩ là của xoài to mà người ta giống như là xoài non á, cho nên ăn vô cái hộp nó còn mềm xèo cái hộp nó mềm mà ăn chua chua chấm với ớt á. Ở đây cũng mê món đó lắm nha, hồi nhỏ á. Nhưng mà xoài này món nào bếp mê món nào cũng mê chứ, xấu hổ quá. Anh cũng nói để em lựa cái nào chín ba thấy cái nào chín nhất ba? Ta nói chín quá ngọt. Cái này ha, cái này
chín nó cũng còn xanh xanh nè, nó kệ ăn đại đi. Hãy cắn thử coi. Ngọt thiệt ba. Nhưng mà để em cắn á, cắn nó vô cái vỏ thì nó hơi có cái gì vỏ chắc chát mà ngọt thiệt luôn á. Với lại thường cái đầu nó là chua hơn cái đuôi. Ngộ lắm ba ơi. Cái thịt nó dai. Cái xoài này nhiều khi anh mua cái thịt nó hơi mềm quá, nó hơi nước á, nó bị watery nhiều quá nên nó hơi bị nước. Còn cái này nó dai dai mà nó thơm, mùi xoài thì dễ sợ luôn á. Thấy chưa, em nói đúng hay chưa? Cái gì mà nhỏ là ngon, nó đậm đà mà nó thơm cái mùi xoài còn hơn là cái xoài này á nha. Xoài này là xoài thanh ca bên đây nè các bạn, xoài này là xoài thanh ca ha. Xoài thanh ca Việt Nam mình em cũng nhớ hồi xưa nó ốm nhỏ nhỏ ha. Sao bên đây nó mập quá chừng à, nó to. Tại vì ở bên đây nó bơ sữa nhiều hơn. Là ba. Ủa sao cạp ngon vậy? Anh phải ăn anh múc vậy á. Bởi vậy Ven á, Ven ăn xong Ven mê luôn. Ven ăn với chất tình á, mê quá đi kiếm mua quá chừng, cho nên qua bữa vô chợ anh thấy em kiếm không? Thơm. Em nói anh là cái này chắc cookie khoái à, ôm mà đâu được. Kia dặn xoài đi hay là chi? Không được không? Cái này cái mùi xoài nó còn đậm hơn cái xoài kia. Nhưng mà cái allergy đó, nhiều khi allergy xoài kia em không allergy xoài này. Đá đi. Thơm dễ sợ luôn. Hèn chi. Cái hột nó dẹp các bạn coi cái hột này. Nó dẹp mà nó thơm dễ sợ. Ăn thì hơi mất công, ăn thì hơi nó bị mút cầm tay. Hàng chi Ven nó ăn, hàng chi Ven nha, em phải gọi điện thoại nói với Ven ăn ngon quá im lặng luôn, không có share. One more. Thôi đây đi ăn đi, thôi em lấy cái. No, em lại tự là em thích lột. Sao? How's that? It's good right? Thơm đậm đà quá ha. Nên em biết em mua cho má anh. Sao vậy? Mua anh cầm qua cho má gì hai anh thử. Nó đâu cho mang vô? Gì? Ở trong nước với nhau mà. Tiểu bang khác là cũng ấy. Dạ hả? Nó tùy tiểu bang. Ví dụ như Cali này cũng vậy nè. Vô khác bao em. Đúng rồi, Cali thì đúng rồi, nhưng mà em quên nó Texas không vậy luôn ha. Nhưng mà em nghĩ chắc ở nhà bệnh không biết, tại vì bây giờ đồ chở khắp nước mà. Ăn ba cái mút gì nè. Cái này đâu phải xoài mút. Cái này gì? Xoài cạp. Ok, whatever you want. Mút cạp thì cũng được, miễn là ăn được rồi, biết không ngon. Ba là ba. Hàng chi mẹ kể em nghe. Mẹ nói Ven nó ăn, nó ai cho nó đâu ngoài hồ bơi á, ai cho Ven đâu một túi nhỏ. Ven ăn xong hai mẹ con ghiền quá luôn đi kiếm. Nhi thì nó không ăn, Jessica nó không ăn. Jessica nó ăn mấy cái trái cây mà lạ lạ, còn chết tinh là sâu trái cây. Hai mẹ con múc mít làm sao không biết nữa, đi kiếm quá chừng. Bữa em thấy em hỏi á, thấy em hỏi gì á. Hộp vừa bếp à? Rồi sao bây giờ là xoài mút hay là xoài cạp? Tao muốn cạp, ba cạp tí nè đó, cho cặp trái bự. Cho cặp trái bự này đi. Cái cặp bự chứ đã đi. Thôi anh đã bóc dính thế nè. Em lấy cái này. Dễ thương quá ha các bạn, con này có trái xoài dễ thương nghe không? Hồi xưa á, ở nhà của mình á, hồi xưa mình ở Việt Nam á các bạn, trước nhà mình có 2 cây xoài và 2 cây sứ. Đó. Nên mình kể chuyện cây xoài với cây sứ. Mà các bạn biết không, mình ở ngay thành phố ha, mà nhà mình có cây xoài là một chuyện lạ rồi. Tại biết không, phải không? Ở nhà ở thành phố mà ngay Sài Gòn mà có nhà có cây xoài là hơi lạ lắm rồi. Mà cây xoài của mình đó là trái xoài đó là xoài cát. Biết không, trời ơi, cái trái nó to vậy nè Honey. Nó to mà cái hột cũng dẹp lép vậy nè, nó đẹp lắm. Mà nó ngon dễ sợ luôn á, lâu lâu nó mới có trái một lần. Chứ không phải năm nào nó có trái, mà lâu lắm nha. Mẹ em chồng á, nghĩa là anh hai á, anh Thành bao nhiêu tuổi á, là nó bao nhiêu tuổi á, mà nó lâu lắm không có trái. Cái người ta nói ôi xoài đực. Cái tự nhiên có cái năm đó nó buồn tình quá anh. Cái tự nhiên nó trổ bông ra, nó có trái. Trời ơi, trái quá chừng trái luôn, nó lủng lẳng. Cái nhà em hái xuống, mình anh biết hả, nếu mà nó nguyên một trái nó dây nè. Thịt không là mà ngọt dễ sợ. Mẹ hái xuống vú cái mang về cho ngoại cúng ăn á, trời ơi thiệt là ngon luôn á.
cái là lâu lâu thỉnh thoảng á, nó lại có trái, nhưng mà nó không phải là đều năm nào cũng có trái. Cũng chết. Ủa nãy giờ em lấy trái nào thôi, em thích trái nhỏ nhỏ à. Đó. Cho nên là hồi nhỏ đó, những cái trái xoài non á, sáng nhiều khi thức dậy á, đâu phải là một nguyên cái chùm xoài là nó đậu hết đâu, anh biết không? Thì những cái trái xoài non như thế này nó sẽ rụng, nó rụng xuống á, nhiều khi tụi em cũng lượm lên rửa sạch chấm với ớt ăn cũng ngon lắm. Đó, em lựa trái nào chín chín thôi, mấy trái này thì nó cũng mang từ trái này. Hay là hồi ha, ngộ anh ha, ngon á. Trái này thấy hơi xanh xanh mà đậm đà dễ sợ luôn á. Cái mùi nó còn thơm hơn cái này nên anh phải công nhận không? Thơm hơn á. Các bạn có thấy bán mua nha các bạn, ngon á. Mình thấy em gái mình nó ăn á, mà Si ăn Si chỉ nói Si kiếm mua ngon rồi mà Si không có diễn tả, chắc Si sợ mình mua hết á. Họ phải gọi điện thoại không vô. Thơm quá chừng thơm luôn á, mà ăn cũng vui nữa ha. Mà mút ngon hay là cạp ngon? Mút cạp gì cũng được, ba muốn gì cũng được hết đó. Miễn thấy mua về cho em ăn là được rồi. Ngon quá ha. Mút nó có ngon riêng của nó. Xíu chút nữa nuốt nhầm cái hộp nè, mắt nói chuyện với ba. Cái hộp nó mỏng như là giấy vậy á, phải gọi là vậy á. Ăn thấy đi. Ngon quá. Cái này hơi ghê tay. Bởi vậy người bạn của em á rủ em nó mày ăn thử đi, mày sắc á, tiếng Anh thì gọi là sắc á. Cái em nói hồi ghê quá. Oh my god, ghiền quá ơi, I cannot stop. Ngon quá à. Để bữa Chủ nhật á em qua mẹ mua nguyên thùng luôn cho mấy đứa nhỏ nó gặm đã luôn. Cũng mắc á ba, một thùng nó bán em cũng 20 mấy đồng, bữa không chỉ nói á. Không mà ăn được ha, 20 mấy đồng mà ăn được, phải cầm được em cầm qua cho má. Con ăn được. Thơm thiệt là thơm luôn á. Để em ăn xoài cho ba ăn trái giải vậy ba. Em thích xoài hơn á, nhà ba, cái này của ba nè ba nhảy. Ăn xoài thơm ngọt quá, giờ không muốn ăn trái giải nữa ha. Giờ ăn xoài thơm ngọt quá, không muốn trở lại ăn trái giải. Không lẽ ngồi đây ăn hết nguyên cái dĩa xoài này cho các bạn coi, chắc các bạn cười mình chết luôn á, nói mình ham ăn quá. Trái ngọt, trái nhỏ cũng ngọt mà trái lớn cũng ngọt mà nó thơm. Mình thích nhất là nó thơm ha, nó thơm mùi xoài ngọt ngào. Những cái trái xoài bự này chứ nhiều khi gọt ra ăn ngọt ngọt cái chẳng thơm gì hết trơn. Thôi mỗi người làm trái nữa thôi các ba ơi, chứ không lẽ ngồi ăn hoài hả? Cho ba trái hơi bự bự đi ăn cho nó đã chút xíu đi, ăn baby và chán quá. Còn em làm 2 trái nhỏ thì cho xong. Nhưng mà không biết người ta có bán cái cây này không á? Chứ vậy trồng hả? Thôi, cali mình bắt cali khó trồng lắm. Không được đâu, với trồng mà tới khi mà nó có trái biết chừng nào. Cái xoài nhà em 20 mấy năm á mới có trái á. Biết mà hồi xưa anh cắt cái xoài này đấy rồi. Dạ rồi. Ba đừng lột sâu quá nó chảy nước. Ăn tới đâu lột tới đó. Vì lỗ có nghề mà. Ngon quá à. Nào ăn tiếp. Mày ăn thêm trái nữa. Nãy giờ thêm vài gần hết. Cái này thì ngon thiệt, nhưng mà mình phải nói là cẩn thận, nếu như mà bạn nào bị allergy về xoài thì chắc có lẽ ăn được, tại vì cái vỏ nó nghe cái mùi hăng ha, còn cái mùi hăng của mùi xoài á, cái này là definitely là Michelle không ăn được rồi đó ha. Ai mà allergy như Michelle là không ăn được á. Tại vì ăn phải dùng cái miệng mình để lột sốc mấy cái này thì nó cũng hơi ấy. Rồi thôi ăn trái này nữa thôi nha, ăn nhiều quá mới đây mà đầy hết một vỏ, một tô vỏ rồi ba. Nói chung là ba thích phải không? Rất nhưng mà giống như nói đó, ăn thì mình để cái mũ xoài làm cho mình ngứa cổ không? Nghĩa là lần sau có đi chợ, ra chợ thì mua 1 thùng phải không? 2 thùng. 2 thùng hả? Ngọt quá. Thiệt ngọt luôn á ha.
Nhưng mà bạn nói đúng á, cái này mình múc nó ngon hơn là cạp. Ủa như nãy giờ ăn cạp hả? Thử. Múc ta kêu bằng xài múc, phải ăn múc. Thôi đừng bỏ tiêu bằng xài cạp nữa, xài múc đi. Để kêu cạp và ăn ngon ngày nãy giờ. Chắc cho bộ quá à. Nãy giờ em thấy ăn mút mà giờ chị nói cho một trái nữa thôi, cái nói cái đừng ăn lại cái gì, no way, that's it. Rồi chia sẻ với các bạn ha, trái vải thì mình mua trái vải này không phải là trái vải của Hawaii cho nên là ăn cũng ok, ngọt nhưng mà cái thịt nó không có giòn, nó không có trong. Nó cũng có cái mùi thơm. Khi mà anh gỡ ra, anh lột trái vải ra mà trái vải mà ngon đúng của Hawaii rồi này nọ ha, là anh thấy cái thịt nó trong đó. Anh cắn vô cái thịt nó giòn mà cái nước nó thơm mà nó ngọt, cái hột có chút xíu à, cái này ok thôi. Còn cái xoài này là lần đầu tiên mình ăn thì mình quá là thích luôn, rất là hài lòng, thấy nó lạ lạ ha, mà ăn rất là ngon. Nó mua béo thùng. Thôi nói chơi chứ ăn nhiều cũng nóng lắm bà. Với lại em cũng sợ á, sợ ngủ xoài quá nhiều khi mình cũng bị allergy, giờ mình mới ăn đâu có biết được. Phải ngày mai mà quý vị thấy, các bạn thấy mình còn ok lên làm video là biết rồi. Biết đâu chiều nay đau bụng hay gì. Ok rồi, chia sẻ với các bạn ha, mình đi chợ trái cây bán toàn là đồ ăn trái cây của người mùa nhiệt đới không à. Dạ. Dạ ăn thử rồi, chào các bạn, hẹn gặp lại những video sau nha, bye bye.